Xin chào tất cả mọi người, hôm nay vẫn là cái chủ đề về khẩu trang. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm một chiếc khẩu trang như vậy nhé. Chiếc khẩu trang này mình đã làm cắt ra từ cái áo cũ của mình ấy. Đây, một chiếc khẩu trang cũng rất là xinh phải không các bạn? Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm chiếc khẩu trang từ cái áo cũ nhé. Đầu tiên thì các bạn hãy chuẩn bị một chiếc áo thun. Ở đây mình sử dụng áo cá sấu các bạn. Mình sẽ đo chiều ngang là 21 cm và chiều xuống dưới là 16 cm. Đây mình đã cắt được rồi các bạn. Và chúng ta nên cắt một khúc vải khoảng 25 cm nữa để chúng ta làm quai đeo. Cái vải cá sấu này thì nó co giãn và không bị tưa các bạn ạ. Cái vải này cũng có thể làm một chiếc khẩu trang 3D như hôm trước mình hướng dẫn đấy. Đây, nó không hề bị tưa vải các bạn. Bây giờ chúng ta may đường nhé. Chúng ta may cái đường dài 21 cm đấy các bạn. May cái chiều mà 21 cm, sau đó thì chúng ta sẽ may dằn lên. Chúng ta lộn ra và may dằn để cho nó êm cái vải. Sau đó chúng ta sẽ gấp mép lại. Chúng ta sẽ gấp mép khoảng 1 cm nha các bạn. Để chúng ta sẽ có cái lỗ để chúng ta xỏ dây. Các bạn may hai bên. Mình thấy cái khẩu trang này may rất là nhanh mà lại vừa đơn giản vừa tiện lợi. Đây lát nữa mình sẽ luồn dây qua đó nhé. Mình sẽ kéo cái dây ra để cho nó xe cái vải lại. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành xỏ dây nhé. Mình đã xỏ được một bên rồi. Với cái cách làm khẩu trang như vậy thì các bạn cũng không cần phải đi ra ngoài mua thun hoặc là vải để làm. Các bạn có thể tận dụng những cái chiếc áo cũ của mình để làm thôi. Rồi sau đó mình sẽ cột dây lại. Các bạn cột tùy khuôn mặt của mỗi người thì các bạn cột ngắn hay dài nhé. Trước khi cột thì các bạn nên ướm lại, ướm vào khuôn mặt của mình. Rồi mình sẽ giấu cái mối nối đấy vào phía trong này. Và bên kia cũng như vậy. Chúng ta sẽ như vậy là chúng ta đã hoàn thành một chiếc khẩu trang rồi. Thật xinh phải không nào? Chúc các bạn làm khẩu trang thành công nha. Cảm ơn các bạn đã xem video của Thoan. Tạm biệt các bạn.